Chào Jen, ông là một người đi đầu trong lĩnh vực học sâu từ rất lâu rồi. Cảm ơn rất nhiều vì đã tham gia cùng chúng tôi. Vâng, cảm ơn vì đã mời tôi. Vậy là ông đã nghiên cứu về mạng neuron trong một thời gian dài. Tôi rất muốn nghe câu chuyện của riêng ông. Ông đã bắt đầu với AI như thế nào? Cơ duyên nào đã đưa ông đến với mạng neuron? Vì vậy, tôi đã quan tâm đến, tôi luôn quan tâm đến trí thông minh nói chung, giống như sự xuất hiện của trí thông minh ở con người. Bạn biết đấy, đã khiến tôi quan tâm đến sự tiến hóa của loài người khi tôi còn nhỏ. Chuyện này là ở Pháp phải không? Đúng vậy, ở Pháp. Bạn biết đấy, ở trường trung học cơ sở hay gì đó. Và bạn biết đấy, tôi quan tâm đến công nghệ và, giống như bạn biết đấy, không gian, vân vân. Bạn biết đấy, bộ phim yêu thích của tôi là 2001 A Space Odyssey. Bạn biết đấy, bạn có những cỗ máy thông minh. Bạn biết đấy, du hành vũ trụ và sự tiến hóa của loài người là những chủ đề chính. Đó là những gì tôi đã bị mê hoặc. Và bạn biết đấy, khái niệm về cỗ máy thông minh, tôi nghĩ, thực sự đã thu hút tôi. Tôi học ngành kỹ thuật điện, và khi tôi còn đi học, có lẽ tôi đang học năm thứ 2 trường kỹ thuật, tôi tình cờ thấy một cuốn sách. Thực ra đó là một cuốn sách triết học. Đó là một cuộc tranh luận giữa Noam Chomsky, nhà ngôn ngữ học tính toán tại MIT, và Jean Piaget, một nhà tâm lý học nhận thức, kiểu nhà tâm lý học về sự phát triển của trẻ em ở Thụy Sĩ. Về cơ bản, đó là một cuộc tranh luận giữa tự nhiên và nuôi dưỡng. Trong đó Chomsky lập luận cho thực tế rằng ngôn ngữ có rất nhiều cấu trúc bẩm sinh, và Piaget nói rằng phần lớn trong số đó là do học được, vân vân. Và về phía Piaget là bản ghi chép của một người. Mỗi người trong số này đều đưa đội ngũ của mình đến để tranh luận cho phía mình. Và về phía Piaget là Simon Papert từ MIT, người đã nghiên cứu về mô hình perceptron, một trong những cỗ máy đầu tiên có khả năng chạy. Và tôi chưa bao giờ nghe nói về perceptron, và tôi đã đọc bài báo này và nó nói rằng một cỗ máy có khả năng chạy. Nghe thật tuyệt vời. Và vì vậy, tôi bắt đầu đến một số thư viện đại học và tìm kiếm mọi thứ tôi có thể tìm thấy nói về perceptron, và nhận ra rằng có rất nhiều bài báo từ những năm 50, nhưng nó đã dừng lại vào cuối những năm 60 với một cuốn sách được đồng tác giả bởi chính Simon Papert đó. Vậy đó là năm nào? Đó là khoảng năm 1980. Tôi đã thực hiện một vài dự án với một số giáo sư toán học ở trường của tôi về mạng neuron. Về cơ bản, nhưng không có ai để tôi có thể nói chuyện đã từng làm về vấn đề này, vì lĩnh vực này về cơ bản đã biến mất trong thời gian đó. Năm 1980, không ai nghiên cứu về vấn đề này. Và tôi đã thử nghiệm với điều này một chút, viết phần mềm mô phỏng các loại khác nhau, đọc về khoa học thần kinh. Khi tôi học xong ngành kỹ thuật, tôi đã học thiết kế chip, thiết kế VLSI vào thời điểm đó, vì vậy đó là một thứ hoàn toàn khác. Và khi tôi học xong, tôi thực sự muốn thực hiện nghiên cứu về vấn đề này, và tôi đã nhận ra rằng vào thời điểm đó, câu hỏi quan trọng là làm thế nào bạn huấn luyện mạng neuron với nhiều lớp. Trong các tài liệu của những năm 60, rõ ràng đó là câu hỏi quan trọng đã bị bỏ ngỏ, và ý tưởng về hệ thống phân cấp và mọi thứ tôi đã đọc. Bài báo của Fukushima về neocognitron, đó là một kiến trúc phân cấp, rất giống với những gì chúng ta gọi là mạng tích chập, nhưng không có thuật toán học kiểu lan truyền ngược. Và tôi đã gặp những người ở trong một phòng thí nghiệm độc lập nhỏ ở Pháp, những người quan tâm đến cái mà họ gọi là mạng tự động vào thời điểm đó. Và họ đã đưa cho tôi một vài bài báo về mạng Hopfield, không còn phổ biến nữa, nhưng đó là những bộ nhớ liên kết đầu tiên với mạng neuron. Và bài báo đó đã làm sống lại sự quan tâm của một số cộng đồng nghiên cứu đối với mạng neuron vào đầu những năm 80. Chủ yếu bởi các nhà vật lý và các nhà vật lý vật chất ngưng tụ và một vài nhà tâm lý học. Vẫn không ổn cho các kỹ sư và nhà khoa học máy tính nói về mạng neuron. Và họ cũng cho tôi xem một bài báo khác vừa được phân phối dưới dạng bản in trước, có tiêu đề là suy luận tri giác tối ưu. Và đây là bài báo đầu tiên về máy Boltzmann của Jeff Hinton và Terry Sejnowski. Nó nói về các đơn vị ẩn. Nó nói về cơ bản, vấn đề học mạng neuron nhiều lớp có khả năng hơn là chỉ các bộ phân loại tuyến tính. Vì vậy tôi nói, tôi cần phải gặp những người này vì họ thực sự quan tâm đến đúng vấn đề. Và vài năm sau khi tôi bắt đầu làm nghiên cứu sinh,
Tôi đã tham gia một hội thảo ở Les Houches, và hội thảo đó được tổ chức bởi những người tôi đang làm việc cùng, và Terry là một trong những diễn giả tại hội thảo đó. Vì vậy tôi đã gặp anh ấy vào thời điểm đó, giống như đầu những năm 80 bây giờ. Đây là năm 1985, đầu năm 1985. Vì vậy, tôi đã gặp Terry Sanovsky vào năm 1985 trong hội thảo ở Pháp ở Les Houches, và rất nhiều người đã ở đó. Bạn biết đấy, từ lĩnh vực mạng neutron ban đầu, bạn biết đấy, lĩnh vực nhảy vọt, và rất nhiều người làm việc về khoa học thần kinh lý thuyết, và những thứ tương tự. Đó là một hội thảo hấp dẫn. Tôi cũng đã gặp một vài người từ Bell Labs, những người cuối cùng đã thuê tôi tại Bell Labs. Đây là vài năm trước khi tôi hoàn thành bằng tiến sĩ. Vì vậy, tôi đã nói chuyện với Terry Sanovsky, và tôi đã kể cho anh ấy nghe về những gì tôi đang làm. Đó là một số phiên bản của lan truyền ngược vào thời điểm đó. Đây là trước khi lan truyền ngược là một bài báo, và Terry đang nghiên cứu network vào thời điểm đó. Đây là trước khi bài báo Romeo Huntington Williams về lan truyền ngược được xuất bản, nhưng anh ấy là bạn của Jeff. Thông tin này đã được lưu hành, vì vậy anh ấy đang cố gắng làm cho điều này hoạt động cho network, nhưng anh ấy không nói với tôi. Và anh ấy quay trở lại Hoa Kỳ và nói với Jeff rằng có một đứa trẻ ở Pháp đang nghiên cứu về những thứ giống như chúng ta đang nghiên cứu. Ồ, tôi hiểu rồi. Và sau đó vài tháng sau, vào tháng 6, có một hội nghị khác ở Pháp, nơi Jeff là diễn giả chính, và anh ấy đã có một bài nói chuyện về máy boson. Tất nhiên anh ấy đang nghiên cứu, bạn biết đấy, bài báo Backport, và anh ấy đưa ra bài nói chuyện này, và sau đó có, bạn biết đấy, 50 người xung quanh anh ấy muốn nói chuyện với anh ấy. Và điều đầu tiên anh ấy nói với người tổ chức là, bạn có biết anh chàng này, Jean Lecon không? Và đó là bởi vì anh ấy đã đọc bài báo của tôi trong kỷ yếu được viết bằng tiếng Pháp. Và anh ấy có thể đọc được tiếng Pháp, và anh ấy có thể nhìn thấy toán học, và anh ấy có thể nhận ra đó là kiểu lan truyền ngược. Và vì vậy chúng tôi đã ăn trưa cùng nhau, và đó là cách chúng tôi trở thành bạn bè. Tôi hiểu rồi. Vậy đó là bởi vì về cơ bản, bạn biết đấy, độc lập, nhiều nhóm độc lập đã phát minh lại hoặc phát minh ra lan truyền ngược. Đúng vậy. Hoặc nhận ra rằng toàn bộ ý tưởng về quy tắc chuỗi, hoặc cái mà những người kiểm soát tối ưu gọi là phương pháp trạng thái chung. Đó thực sự là bối cảnh mà lan truyền ngược thực sự được phát minh. Đây là bối cảnh của điều khiển tối ưu trở lại vào đầu những năm 60. Ý tưởng rằng bạn có thể sử dụng gradient descent về cơ bản với nhiều loại giai đoạn là những gì lan truyền ngược thực sự là. Và điều đó đã xuất hiện trong nhiều bối cảnh khác nhau, vào những thời điểm khác nhau. Nhưng tôi nghĩ, bạn biết đấy, bài báo của Romeo Huntington Williams là bài báo đã phổ biến nó. Tôi hiểu rồi, vâng. Và sau đó, bạn biết đấy, tôi nhanh một vài năm, bạn đã đến AT&T Bell Labs, nơi bạn đã phát minh ra, trong số rất nhiều thứ, Lenit, mà chúng ta đã nói đến trong khóa học. Và tôi nhớ khi đó, tôi là một thực tập sinh mùa hè tại AT&T Bell Labs, làm việc với Michael Kearns và một vài người khác, và đã nghe về công việc của bạn ngay cả khi đó. Vậy hãy kể cho tôi nghe thêm về trải nghiệm AT&T Lenit của bạn. Vì vậy, những gì đã xảy ra là tôi thực sự bắt đầu nghiên cứu về mạng thương mại khi tôi là một nghiên cứu sinh sau tiến sĩ tại Đại học Toronto với Jeff Hinton. Tôi đã thực hiện thí nghiệm đầu tiên. Tôi đã viết mã ở đó, và thực hiện các thí nghiệm đầu tiên ở đó cho thấy rằng nếu bạn có một tập dữ liệu rất nhỏ, bạn biết đấy, tập dữ liệu mà tôi đang huấn luyện, không có MNIST hay bất cứ thứ gì tương tự như vậy vào thời điểm đó. Vì vậy, bạn biết đấy, tôi đã vẽ một loạt các ký tự bằng chuột của mình. Tôi có một máy tính cá nhân Amiga, đó là chiếc máy tính tốt nhất từ trước đến nay, và bạn biết đấy, tôi đã vẽ một loạt các ký tự, và sau đó tôi đã sử dụng kỹ thuật tăng cường dữ liệu để, bạn biết đấy, tăng nó lên, và sau đó sử dụng nó như một cách để kiểm tra hiệu suất. Và tôi đã so sánh những thứ như, bạn biết đấy, mạng kết nối đầy đủ, mạng kết nối cục bộ không có trọng số chia sẻ, và sau đó là mạng trọng số chia sẻ, về cơ bản là mạng tích chập đầu tiên. Và điều đó hoạt động thực sự tốt cho một tập dữ liệu tương đối nhỏ. Nó có thể cho thấy rằng bạn có được hiệu suất tốt hơn và không bị quá khớp với kiến trúc tích chập. Và khi tôi đến Bell Labs vào tháng 10 năm 1988, điều đầu tiên tôi làm là mở rộng quy mô mạng vì chúng tôi có máy tính nhanh hơn. Vài tháng trước khi tôi đến Bell Labs, sếp của tôi vào thời điểm đó, Larry Jekyll, người sau này trở thành trưởng bộ phận của tôi tại Bell Labs, đã nói, chúng ta nên đặt mua một máy tính cho anh trước khi anh đến. Anh muốn gì? Tôi nói, bạn biết đấy, ở Toronto này, có một Sun 4, đó là thứ mới nhất, tuyệt vời nhất. Sẽ thật tuyệt nếu chúng ta có một cái. Và họ đã đặt hàng một cái,
và tôi có một cái cho riêng mình. Tại Đại học Toronto, nó là một cái cho toàn bộ khoa. Tôi đã đi chỉ dành cho tôi. Và vì vậy, những gì Larry nói với tôi, anh ấy nói, vâng, bạn biết đấy, tại Bell Labs, bạn không nổi tiếng bằng cách tiết kiệm tiền. Vì vậy, điều đó thật tuyệt vời. Và họ đã làm việc trên nhận dạng ký tự được một thời gian rồi. Họ có tập dữ liệu khổng lồ này, gọi là USPS, có 5.000 mẫu huấn luyện. Và vì vậy, ngay lập tức, tôi đã huấn luyện một mạng tích chập thiết kế, về cơ bản là Linux 1, và huấn luyện nó trên tập dữ liệu này, và có được kết quả thực sự tốt, kết quả tốt hơn so với các phương pháp khác mà họ đã thử trên nó, và những người khác đã thử trên tập dữ liệu này. Vì vậy, chúng tôi biết rằng, chúng tôi đã có một thứ gì đó khá sớm. Đây là trong vòng 3 tháng, kể từ khi tôi gia nhập Bell Labs. Và đó là phiên bản đầu tiên của mạng tích chập, mà chúng tôi có một tích chập với sải bước, và chúng tôi không có cắt lớp lấy mẫu con, và gộp riêng biệt. Vì vậy, mỗi tích chập thực sự là lấy mẫu con trực tiếp. Và lý do cho điều này là chúng tôi không thể có một tích chập ở mọi vị trí, bạn biết đấy, có quá nhiều tính toán. Vì vậy, phiên bản thứ hai có một lớp tích chập và gộp riêng biệt và lấy mẫu con. Tôi đoán đó là cái được gọi là mạng 1 thực sự. Chúng tôi đã xuất bản một vài bài báo về vấn đề này trong tính toán Nerzon và tại NIPS. Và vì vậy, một câu chuyện thú vị, tôi đã có một bài nói chuyện tại NIPS về công việc này. Và Jeff Hinton đã ở trong khán giả, và sau đó tôi trở lại chỗ ngồi của mình. Tôi đang ngồi cạnh anh ấy, và anh ấy nói, bạn biết đấy, có một chút thông tin trong bài nói chuyện của bạn. Đó là nếu bạn làm tất cả những điều hợp lý, nó thực sự hoạt động. Và sau đó, trên thực tế, ngay sau đó, dòng công việc đó đã đi vào lịch sử vì nó đã được áp dụng rộng rãi. Những ý tưởng này đã được áp dụng rộng rãi để đọc sách và... Vâng, vì vậy chúng trở nên phổ biến trong ATT, nhưng không nhiều bên ngoài. Và bạn biết đấy, tôi nghĩ rằng hơi khó để tôi thực sự hiểu tại sao, nhưng có một số yếu tố tôi nghĩ. Vì vậy, bạn biết đấy, đây là vào cuối những năm 80 và không có Internet. Bạn biết đấy, chúng tôi có email, chúng tôi có FTP, nhưng không có Internet thực sự. Không ai bạn biết đấy, không có hai phòng thí nghiệm nào sử dụng cùng một nền tảng phần mềm hoặc phần cứng, phải không? Bạn biết đấy, một số người có một số máy chạm, những người khác có. Bạn biết đấy, các máy khác, bạn biết đấy, một số người đang sử dụng PC, bất cứ điều gì. Không có thứ gọi là Python hay MATLAB hay bất cứ thứ gì tương tự, phải không? Mọi người đang viết mã của riêng họ. Tôi đã viết, tôi đã dành 1 năm rưỡi về cơ bản để viết. Tôi và Lian Batu, khi anh ấy còn là sinh viên, đã làm việc cùng nhau. Và chúng tôi đã dành 1 năm rưỡi về cơ bản chỉ để viết một trình mô phỏng mạng Nerzon. Và vào thời điểm đó, vì không có MATLAB hay Python, bạn phải viết trình thông dịch của riêng mình để kiểm soát nó. Vì vậy, chúng tôi đã viết trình thông dịch Lisp của riêng mình. Và vì vậy, tất cả mạng được viết bằng Lisp, bằng cách sử dụng một chương trình phụ trợ số, rất giống với những gì chúng ta có bây giờ với các khối mà bạn có thể kết nối và phân biệt tự động, và tất cả những thứ mà chúng ta đã quen thuộc với Torch và PyTorch và TensorFlow và tất cả những thứ đó. Vì vậy, sau đó, chúng tôi đã phát triển một loạt các ứng dụng. Chúng tôi đã hợp tác với một nhóm kỹ sư, những người rất thông minh. Một số trong số họ là các nhà vật lý lý thuyết, những người đã trở thành kỹ sư tại Bell Labs. Chris Burgess là một trong số họ, người sau đó đã có một sự nghiệp xuất sắc tại Microsoft Research sau đó, và Craig Knoll, và một loạt người khác. Và chúng tôi đã cộng tác với họ để làm cho công nghệ này trở nên thiết thực. Và vì vậy, họ đã phát triển. Cùng nhau chúng tôi đã phát triển những, bạn biết đấy, hệ thống nhận dạng ký tự. Và điều đó có nghĩa là tích hợp mạng tích chập với những thứ như, tương tự như những thứ mà bây giờ chúng ta gọi là CLF để diễn giải chuỗi ký tự, không chỉ các ký tự riêng lẻ. Vâng, đúng vậy. Bài báo Linux một phần về mạng Nerzon và một phần về bộ máy tự trị để ghép nối nó lại với nhau. Vâng, đúng vậy. Và vì vậy, nửa đầu của bài báo là về mạng tích chập, và bài báo chủ yếu được trích dẫn vì điều đó. Và sau đó là nửa sau, rất ít người đã đọc nó. Và nó nói về, bạn biết đấy, kiểu học phân biệt cấp độ chuỗi, và về cơ bản là dự đoán cấu trúc, bạn biết đấy, không có chuẩn hóa. Vì vậy, nó rất giống với CLF. Trên thực tế, bạn biết đấy, chúng tôi đã đi trước CLF trong nhiều năm. Vì vậy, điều đó đã rất thành công, ngoại trừ vào ngày chúng tôi đang ăn mừng việc triển khai hệ thống đó tại một ngân hàng lớn. Chúng tôi đã làm việc với nhóm mà tôi đã đề cập, những người đang thực hiện kỹ thuật của toàn bộ hệ thống, và sau đó là một nhóm sản phẩm khác ở một khu vực khác của đất nước thuộc về một công ty con của AT&T có tên là NCR. Vì vậy, đây là công ty National Cash Register. Họ cũng xây dựng lớn.
Họ đã chế tạo máy ATM và họ đã chế tạo máy đọc sách lớn cho các ngân hàng. Vì vậy, đó là những khách hàng, nếu bạn muốn, họ đã sử dụng hệ thống đọc sách của chúng tôi và họ đã triển khai nó trong một ngân hàng. Tôi không thể nhớ đó là ngân hàng nào. Họ cũng triển khai máy ATM tại một ngân hàng Pháp để họ có thể đọc sách mà bạn gửi. Và tất cả chúng tôi đã ở một nhà hàng sang trọng ăn mừng việc triển khai thứ này khi công ty tuyên bố rằng họ đang chia tách. Vì vậy, đây là năm 1995, và AT&T tuyên bố rằng họ đang chia tách thành 3 công ty. Vì vậy, có AT&T, và sau đó là Lucent Technologies và NCR. Vì vậy, NCR đã được tách ra, và Lucent Technologies đã được tách ra. Và nhóm kỹ thuật đã đi với Lucent Technologies, và nhóm sản phẩm, tất nhiên, đã đi với NCR. Và điều đáng buồn là các luật sư của AT&T, với sự khôn ngoan vô hạn của họ, đã chuyển nhượng các bằng sáng chế. Có một bằng sáng chế về mạng tích chập, may mắn đã hết hạn vào năm 2007, khoảng 2 năm trước, và họ đã ký bằng sáng chế cho NCR. Nhưng không có ai trong NCR thực sự biết mạng nội bộ bí mật là gì, thực sự. Và vì vậy, bằng sáng chế nằm trong tay những người không biết họ có gì. Và chúng tôi ở một công ty khác mà bây giờ không thể thực sự phát triển công nghệ. Và sau đó nhóm kỹ thuật của chúng tôi ở một công ty riêng biệt, bởi vì chúng tôi đã đi với AT&T, kỹ thuật đã đi với Lucent, và nhóm sản phẩm với NCR. Vì vậy, nó hơi chán nản. Vì vậy, ngoài công việc ban đầu của bạn, khi mạng Neutron là nổi, bạn vẫn kiên trì với mạng Neutron, ngay cả khi có một mùa đông nào đó cho mạng Neutron. Điều đó như thế nào? Vâng, vì vậy tôi đã kiên trì, và không kiên trì theo một số cách. Tôi luôn tin rằng cuối cùng những kỹ thuật đó sẽ trở lại hàng đầu và, bạn biết đấy, mọi người sẽ tìm ra cách sử dụng chúng trong thực tế, và chúng sẽ hữu ích. Vì vậy, tôi luôn có điều đó trong tâm trí. Nhưng vào năm 1996, khi AT&T chia tách, và tất cả công việc của chúng tôi về nhận dạng ký tự về cơ bản đã bị phá vỡ vì các nhóm sản phẩm đã, bạn biết đấy, đi một con đường riêng. Tôi cũng được thăng chức trưởng bộ phận, và tôi phải tìm ra việc gì để làm. Và đây là những ngày đầu của Internet. Chúng ta đang nói về năm 1995. Và bằng cách nào đó, tôi đã có ý tưởng rằng một vấn đề lớn về sự xuất hiện của Internet sẽ là mang tất cả kiến thức mà chúng ta có trên giấy sang thế giới kỹ thuật số. Và vì vậy, tôi đã bắt đầu một dự án có tên là Déjà Vu. Về cơ bản là để nén các tài liệu được quét để chúng có thể được phân phối qua Internet. Và dự án này thực sự thú vị trong một thời gian và có một số thành công, mặc dù AT&T thực sự không biết phải làm gì với nó. Vâng, tôi nhớ điều đó. Nó đã giúp phổ biến các bài báo nghiên cứu trực tuyến. Vâng, đúng vậy, chính xác. Và chúng tôi đã quét toàn bộ kỷ yếu của NIPS, và chúng tôi đã cung cấp chúng trực tuyến để chứng minh cách thức hoạt động. Và chúng tôi có thể nén các trang có độ phân giải cao xuống chỉ còn vài kilobyte. Vì vậy, sự tự tin bắt đầu từ một số công việc trước đây của bạn, giờ đây đã khá nhiều chiếm lĩnh lĩnh vực thị giác máy tính và bắt đầu xâm lấn đáng kể vào các lĩnh vực khác. Hãy cho tôi biết về cách bạn nhìn thấy toàn bộ quá trình đó. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn biết cách tôi nghĩ điều này sẽ xảy ra ngay từ đầu. Vì vậy, trước hết, tôi luôn tin rằng điều này sẽ hoạt động. Nó đòi hỏi máy tính nhanh và nhiều dữ liệu, nhưng tôi luôn tin rằng bằng cách nào đó đây sẽ là điều đúng đắn để làm. Những gì tôi nghĩ ban đầu khi tôi ở Bell Labs rằng sẽ có một số tiến bộ liên tục theo những hướng này khi máy móc trở nên mạnh mẽ hơn. Chúng tôi thậm chí còn thiết kế chip để chạy mạng tích chập tại Bell Labs. Bernard Bozer thực sự và Hans-Peter Graf riêng biệt có 2 chip khác nhau để chạy mạng tích chập thực sự hiệu quả. Và vì vậy, bạn biết đấy, chúng tôi nghĩ rằng sẽ có một sự tiếp nhận của điều này, và sự quan tâm ngày càng tăng và, bạn biết đấy, tiến bộ liên tục cho nó. Nhưng trên thực tế, vì sự quan tâm đến mạng Neutron đã chết vào giữa những năm 90, điều đó đã không xảy ra. Vì vậy, đó là một giai đoạn đen tối. Bạn biết đấy, 6 hoặc 7 năm giữa khoảng năm 1995 và năm 2002 khi về cơ bản không ai làm việc về vấn đề này. Trên thực tế, có một chút công việc. Có một số công việc tại Microsoft vào đầu những năm 2000 về việc sử dụng để nhận dạng chữ Hán. Vâng, chính xác. Và có một số công việc nhỏ khác để phát hiện khuôn mặt và những thứ tương tự ở Pháp và ở nhiều nơi khác. Nhưng nó rất nhỏ. Gần đây tôi đã phát hiện ra rằng có một vài nhóm đã đưa ra những ý tưởng về cơ bản rất giống với CommercialNet, nhưng chưa bao giờ công bố nó theo cách tương tự để phân tích hình ảnh y tế. Và những thứ đó chủ yếu trong bối cảnh của các hệ thống thương mại, và vì vậy nó chưa bao giờ đến.
Ý tôi là đó là sau công việc đầu tiên của chúng tôi về mạng thương mại, và họ không thực sự biết về nó, nhưng nó đã phát triển song song một chút. Vì vậy, bạn biết đấy, một số người đã có những ý tưởng tương tự, bạn biết đấy, khoảng cách vài năm. Nhưng sau đó tôi đã thực sự ngạc nhiên bởi tốc độ quan tâm tăng lên sau. Bạn biết đấy, ImageNet vào năm 2012. Vì vậy, đó là cuối năm 2012. Đó là một sự kiện rất thú vị tại ECCV ở Florence, nơi có một hội thảo về ImageNet. Và mọi người đều biết rằng đội của Jeff Hinton, Alex Kazejewski và Ilya Sutskever đã giành chiến thắng với một khoảng cách lớn. Và vì vậy mọi người đều đang chờ bài nói chuyện của Alex Kazejewski. Và hầu hết mọi người trong Ủy ban thị giác máy tính không biết mạng thương mại là gì. Ý tôi là họ đã nghe tôi nói về nó. Tôi thực sự đã có một bài nói chuyện được mời tại CVPR vào năm 2000 khi tôi nói về nó. Nhưng hầu hết mọi người, bạn biết đấy, đã không chú ý nhiều đến nó. Những người có thâm niên đã làm, bạn biết đấy, họ biết nó là gì, nhưng những người trẻ hơn trong cộng đồng thực sự không biết nó là gì. Và vì vậy Alex Kazejewski, bạn biết đấy, đưa ra bài nói chuyện này. Và anh ấy không giải thích mạng chuyển đổi là gì vì anh ấy cho rằng mọi người đều biết, phải không? Bởi vì anh ấy đến từ học máy. Vì vậy, anh ấy nói, bạn biết đấy, đây là cách mọi thứ được kết nối và, bạn biết đấy, cách chúng tôi chuyển đổi dữ liệu và kết quả chúng tôi nhận được. Giả sử rằng mọi người đều biết nó là gì và rất nhiều người vô cùng ngạc nhiên. Và bạn có thể thấy ý kiến của mọi người thay đổi khi anh ấy đang nói chuyện. Những người rất cao cấp trong lĩnh vực này. Vì vậy, bạn nghĩ rằng hội thảo đó là thời điểm quyết định, đã làm lung lay rất nhiều cộng đồng thị giác máy tính. Vâng, chắc chắn rồi. Đó là nơi nó đã xảy ra, ngay tại đó. Vì vậy, hôm nay, bạn vẫn giữ một vị trí giảng viên tại NIU và bạn cũng lãnh đạo FAIL, Facebook AI Research. Tôi biết bạn có một quan điểm khá độc đáo về cách nghiên cứu của công ty nên được thực hiện. Bạn có muốn chia sẻ suy nghĩ của bạn về điều đó không? Vâng, ý tôi là một trong những điều tuyệt vời mà bạn biết đấy. Tôi đã làm được tại Facebook trong 4 năm qua là tôi đã được tự do thiết lập FAIL theo cách mà tôi nghĩ là phù hợp nhất. Bởi vì đây là tổ chức nghiên cứu đầu tiên trong Facebook. Bạn biết đấy, Facebook là một công ty lấy kỹ thuật làm trung tâm và cho đến nay thực sự tập trung vào sự tồn tại hoặc những thứ ngắn hạn. Và Facebook đã, bạn biết đấy, sắp tròn 10 tuổi, đã có một IPO thành công và về cơ bản đang nghĩ về 10 năm tới, phải không? Ý tôi là Mark Zuckerberg đã nghĩ, bạn biết đấy, điều gì sẽ quan trọng trong 10 năm tới, và sự sống còn của công ty không còn là vấn đề nữa. Vì vậy, đây là loại chuyển đổi mà một công ty lớn có thể bắt đầu suy nghĩ, hoặc nó không phải là một công ty lớn như vậy vào thời điểm đó. Facebook có 5.000 nhân viên hoặc tương tự, nhưng nó có sự sang trọng để suy nghĩ về 10 năm tới, và điều gì sẽ quan trọng trong công nghệ. Và Mark và nhóm của anh ấy đã quyết định rằng AI sẽ là một phần công nghệ quan trọng để kết nối mọi người. Đó là sứ mệnh của Facebook. Và vì vậy, họ đã khám phá một số cách để xây dựng một nỗ lực trong AI. Họ có một nhóm kỹ thuật nội bộ nhỏ, thử nghiệm với các mạng thương mại, và những thứ đang có được kết quả thực sự tốt về nhận dạng khuôn mặt, và nhiều thứ khác. Điều này đã khơi dậy sự quan tâm của họ, và họ đã khám phá ý tưởng thuê một loạt các nhà nghiên cứu trẻ, hoặc mua lại một công ty hoặc những thứ tương tự. Và họ đã quyết định ý tưởng thuê một người có thâm niên trong lĩnh vực này, và sau đó thiết lập một tổ chức nghiên cứu. Và ban đầu đó là một chút sốc văn hóa, vì cách nghiên cứu hoạt động trong công ty rất khác so với kỹ thuật, phải không? Bạn có thời gian và chân trời dài hơn, và các nhà nghiên cứu có xu hướng rất bảo thủ về việc lựa chọn những nơi họ muốn làm việc. Và tôi đã nói rất rõ ngay từ đầu rằng nghiên cứu cần phải được mở, rằng các nhà nghiên cứu không chỉ cần được khuyến khích xuất bản, mà thậm chí còn phải được ủy thác xuất bản, và cũng được đánh giá theo các tiêu chí tương tự như những gì chúng tôi sử dụng để đánh giá các nhà nghiên cứu học thuật. Bạn biết đấy, những gì Mark và Mark Schopfer, CTO của công ty, người bây giờ là sếp của tôi, đã nói. Bạn biết đấy, họ nói, Facebook là một công ty rất cởi mở. Chúng tôi phân phối rất nhiều thứ trong nguồn mở, bạn biết đấy. Bạn biết đấy, Jeff, CTO, đến từ thế giới nguồn mở. Anh ấy đến từ Mozilla trước đó, và rất nhiều người đến từ thế giới đó. Vì vậy, điều đó đã nằm trong DNA của công ty. Vì vậy, điều đó khiến tôi rất tự tin rằng chúng tôi có thể thiết lập một tổ chức nghiên cứu mở. Và sau đó, thực tế là công ty không bị ám ảnh cưỡng chế về IP như một số công ty khác, giúp việc cộng tác với các trường đại học và có các thỏa thuận mà theo đó, một người có thể có một chân trong ngành và một chân trong học viện. Và bạn thấy điều đó có giá trị cho bản thân mình.
Ồ, chắc chắn rồi. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào các ấn phẩm của tôi trong 4 năm qua, phần lớn trong số đó là các ấn phẩm với các sinh viên của tôi tại NYU. Bởi vì tại Facebook, tôi đã làm rất nhiều việc tổ chức phòng thí nghiệm, tuyển dụng, định hướng khoa học và tư vấn và những thứ tương tự. Tôi không tham gia vào các dự án nghiên cứu cá nhân để có tên trên các bài báo. Tôi không quan tâm đến việc có tên trên các bài báo nữa. Đó là về việc thiết lập người khác để làm công việc tuyệt vời hơn là tự mình làm tất cả những công việc tuyệt vời. Bạn không bao giờ muốn đặt mình. Bạn muốn ở phía sau hậu trường. Và bạn không muốn đặt mình vào cuộc cạnh tranh với những người trong phòng thí nghiệm của bạn trong trường hợp đó. Tôi chắc rằng bạn được hỏi điều này rất nhiều, nhưng tôi hy vọng bạn cũng có thể trả lời cho tất cả những người đang xem video này. Bạn có lời khuyên nào cho những người muốn tham gia vào AI hoặc đột phá vào AI không? Ý tôi là đó là một thế giới khác biệt bây giờ so với khi tôi mới bắt đầu. Tôi nghĩ điều tuyệt vời bây giờ là mọi người rất dễ dàng tham gia ở một mức độ nào đó, phải không? Ý tôi là các công cụ có sẵn rất dễ sử dụng bây giờ. Bạn biết đấy, TensorFlow, PyTorch, bất cứ điều gì. Bạn có thể có một máy tính tương đối rẻ trong. Bạn biết đấy, trong phòng ngủ của bạn và về cơ bản là huấn luyện của bạn, mạng thương mại hoặc một mạng hiện tại để làm bất cứ điều gì. Và có rất nhiều công cụ. Bạn có thể học được rất nhiều từ tài liệu trực tuyến về điều này mà không cần, nó không quá khó khăn. Vì vậy, bạn thấy học sinh trung học bây giờ đang chơi với cái này, phải không? Điều đó thật tuyệt, tôi nghĩ vậy. Và chắc chắn có một sự quan tâm ngày càng tăng từ sinh viên muốn tìm hiểu về học máy và AI, và nó rất thú vị cho những người trẻ tuổi thấy điều đó thật tuyệt vời, tôi nghĩ vậy. Vì vậy, lời khuyên của tôi là nếu bạn muốn tham gia vào lĩnh vực này, hãy làm cho mình trở nên hữu ích. Ví dụ, hãy đóng góp cho một dự án nguồn mở, hoặc thực hiện một thuật toán tiêu chuẩn nào đó mà bạn không thể tìm thấy mã trực tuyến, nhưng bạn muốn cung cấp nó cho người khác. Vì vậy, hãy lấy một bài báo mà bạn nghĩ là quan trọng, và sau đó triển khai lại thuật toán, và sau đó đưa nó vào một gói nguồn mở, hoặc đóng góp cho một trong những gói nguồn mở đó. Và nếu những thứ bạn viết thú vị và hữu ích, bạn sẽ được chú ý. Có thể bạn sẽ có được một công việc tốt tại một công ty mà bạn thực sự muốn làm việc, hoặc có thể bạn sẽ được nhận vào chương trình tiến sĩ yêu thích của mình, hoặc những thứ tương tự. Vì vậy, tôi nghĩ đó là một cách tốt để bắt đầu. Vì vậy, đóng góp nguồn mở là một cách tốt để tham gia cộng đồng. Vâng, đúng vậy. Cảm ơn rất nhiều, Jan. Thật hấp dẫn. Biết bạn trong nhiều năm, vẫn còn rất thú vị khi nghe tất cả những chi tiết này của tất cả những câu chuyện đã diễn ra trong những năm qua. Vâng, có rất nhiều câu chuyện như thế này. Bạn biết đấy, khi nhìn lại thời điểm chúng xảy ra, bạn không nhận ra. Bạn biết đấy, tầm quan trọng của nó có thể mất 10 hoặc 20 năm sau. Cảm ơn bạn. Cảm ơn.